Hawaii chính là điểm đến. Cập bến ngày đầu tiên tại Oahu, hòn đảo yêu thích của bọn tớ và cũng là hòn đảo đông đúc sầm uất nhất trong quần đảo Hawaii. Khởi động bằng một chuyến hiking lên đỉnh Laniakea Pillbox ở phía đông đảo. Leo lên đây thì không khó và view thì cũng siêu đỉnh luôn ấy. Sáng ra thì bọn tớ đã chuẩn bị sẵn cà phê, musubi, cơm nắm kiểu Hawaii ấy, để nạp năng lượng cho cả một ngày hoạt động ngoài trời. Leo núi xong rồi, bây giờ bọn tớ sẽ ôm phản và lao ra biển. Bây giờ mình sẽ lái xe đi lên phía Bắc đảo. Ở đây có một cái town tên là Halewa với rất là nhiều nhà hàng này, tiệm đồ lưu niệm này, đồ ăn, thức uống và rất nhiều hoạt động thể thao ở dưới nước. Ở đây bọn tớ đã chơi trò stand up paddleboarding. Bộ môn này vui phết mà rất là chill ấy. Chơi xong thì phải chạy ra Matsumoto Shave Ice làm ngay một bát đá bào đặc sản Hawaii. Món này thì chỉ là đá xay với cả siro thôi nên là mọi người đừng kỳ vọng gì nhiều nhé. Nhưng mà đã khát cực kỳ luôn. Sau một ngày vận động thì bọn tớ lái xe về khách sạn. Trên đường về còn nhìn thấy cả cầu vồng, biểu tượng của bang Hawaii nữa. Ngày thứ hai của bọn tớ bắt đầu sớm. 6 giờ sáng thì hai đứa đã dắt nhau đi xem mặt trời mọc rồi. Bọn tớ là fan của sunrise và sunset. Ngắm bao nhiêu lần vẫn thấy mê ấy. Một hoạt động không thể thiếu được trong những ngày nghỉ ở Hawaii là đi uống cà phê buổi sáng. Quán này tên là Sunrise Shack, nằm trên bờ biển phía Bắc. Tông màu chủ đạo của quán là màu vàng, màu sắc yêu thích của tớ bởi vì nó mang đến cho tớ thật là nhiều năng lượng. Đối diện quán cà phê là bãi Shark Cove. Bình thường thì có thể lặn để xem cá trong những khe đá, nhưng mà mùa này thì sóng quá lớn, bọn tớ chỉ có thể đứng trên bờ để ngắm sóng thôi. Bờ biển phía Bắc đảo Oahu thì nổi tiếng với những con sóng lớn và rất nhiều người lướt sóng chuyên nghiệp lên đây để trổ tài. Mọi người có ai xem Terrace House mùa Aloha State nhớ bạn Gai Sato không? Ngày hôm nay thì sẽ chỉ là một ngày thong dong và ăn uống thôi. Đồ ăn ở Hawaii thì cứ phải gọi là siêu đỉnh. Bọn tớ đang ăn món garlic shrimp ở Giovanni Shrimp Truck nổi tiếng, kèm theo món cơm gà nướng teriyaki mua ở tiệm Test Bakery. Nhìn trông đơn giản thôi nhá, nhưng mà ngon lắm mọi người ạ. Sáng hôm sau bọn tớ lại lên đường. Ngày thứ ba lại là một ngày của hoạt động. Bọn tớ sẽ lái xe 40 phút đi từ Bắc đảo về Nam đảo để leo núi. Đường đi từ Bắc đảo về Nam đảo thì sẽ men quanh phía Đông đảo, đẹp dã man luôn. Hòn đảo xa xa mà mọi người đang nhìn thấy đấy là Chinaman Hat, đối diện với khu trường quay phim công viên Kỳ Jura. Một bên là núi, một bên là biển, hùng vĩ cực kỳ. Đã đến chỗ hiking rồi. Chỗ này tên là Coco Head. Phải hike lên cái đỉnh kia kìa. Nhìn không khó mà khó không tưởng mọi người ạ, vì phải leo một đường thẳng, một mạch từ dưới lên. Đoạn đường dài 2,5 km nhưng mà cao hơn 300 m, tức là như leo một tòa nhà 100 tầng ấy. Bù lại thì view đỉnh cao. Đấy là lý do vì sao bọn tớ thích đi hiking lắm. Cảm giác như là luôn được thưởng cho sự cố gắng của mình sau mỗi lần đi ấy. Ngày thứ tư ở Oahu rồi. Tỉnh dậy làm ngay một liều cà phê cho nó sảng khoái nào. Kai Coffee ngay gần khách sạn Thẳng Tiến. Kai có nghĩa là đại dương trong tiếng Hawaii mọi người ạ. Dễ thương nhỉ? Nhâm nhi một ly latte vị hạt maca, ngắm phố phường Waikiki một chút trước khi lên đường sang hòn đảo tiếp theo.
Đấy mọi người ạ, thời tiết Hawaii hơi tí lại mưa, xong rồi lại nắng. Chào tạm biệt Oahu, bọn tớ lên máy bay sang đảo Maui. Hôm nay chọn ghế máy bay sao mà chuẩn, ngắm được Honolulu từ trên cao giống như là đang đi trực thăng. Chỗ cái hõm kia là một cái miệng núi lửa từ xa xưa tên là Diamond Head, cũng là một cái điểm hiking rất là nổi tiếng ở Oahu. Sang tiếp đến đây thì nhìn cái đỉnh ở ngoài rìa kia không? Chính là chỗ Coco Head mà hôm qua bọn tớ đã leo lên đấy. Ngồi chưa ấm chỗ đã bay tới Maui rồi nè. Đây là lần thứ 2 bọn tớ đến đảo này. Đến nơi vào buổi trưa, phải thẳng tiến đến quán ăn đã. Hôm nay bọn tớ đã đặt quán Mama Fish House ở khu Paia theo lời giới thiệu của một người bạn. Đây là một nhà hàng fine dining nên mọi thứ được chuẩn bị rất tinh tế. Đồ ăn là hải sản tươi, chế biến theo các phong cách khác nhau. Cảm nhận của bọn tớ là đồ ở đây được nấu cùng với nhiều gia vị nhưng lại vẫn rất nhẹ nhàng tinh tế để đảm bảo giữ nguyên vị tươi của tôm cá. Khi đi về, bọn tớ còn được bạn kể lại cho những câu chuyện rất thú vị đằng sau sự hình thành và phát triển của nhà hàng này nữa. Buổi chiều bọn tớ lái xe tới Lahaina, ở phía tây của đảo Maui, cũng là một beach town rất nổi tiếng và lại phải ăn đá bào. Có nhiều người không ấn tượng với món đá bào ở Hawaii nhưng mà bọn tớ lại rất thích bởi vì nó rất là đơn giản và đã khát đấy. Sáng ngày hôm sau bọn tớ lên đường đi Hana. Thật ra sẽ không đi hẳn tới Hana mà sẽ chỉ lái xe trên con đường Road to Hana rồi nửa đường sẽ quay lại. Lần trước bọn tớ đã đi hết cả con đường và mất nguyên một ngày vì nó dài tận 70 km mỗi chiều với tổng cộng hơn 600 khúc cua. Nghe thì mệt nhưng mà trải nghiệm này rất thú vị vì ngoài việc được trải nghiệm cua chóng cả mặt thì trên đường còn có rất là nhiều cảnh đẹp nữa. Đến giữa đường thì sẽ gặp tiệm Halfway to Hana bán món banana bread nổi tiếng. Phải nói là món này ở đây siêu đỉnh vì tớ là một đứa không thích ăn chuối và các món liên quan đến chuối mà còn thấy ngon. Buổi chiều cuối cùng tại Maui được dành cho biển. Bọn tớ đã ăn trưa bên bờ biển, thỏa sức vùng vẫy giữa những con sóng và ngắm cả cảnh hoàng hôn nữa. Tạm biệt Hawaii, chắc là phải lâu lắm nữa bọn tớ mới có dịp quay lại quần đảo xinh đẹp này. Nhưng những trải nghiệm thú vị ở đây bọn tớ sẽ không bao giờ quên. Dù có ở độ tuổi nào đi chăng nữa, mỗi lần được đi biển, bọn mình lại hào hứng như những đứa trẻ được bố mẹ cho đi biển lần đầu tiên, đúng không mọi người?